Xin chào mừng các bạn trở lại với 5 phút dành cho nghệ thuật. Kỳ trước chúng ta đang bàn dở dang về màu sắc trong điêu khắc. Chúng ta đã lướt qua những tác phẩm điêu khắc Hy Lạp, La Mã thật thanh tao trên đá, đất nung hay đồng. Vẻ đẹp của hình khối được tôn vinh tối đa vì những tác phẩm này chỉ dùng một màu của chất liệu. Nhưng thực tế không phải như vậy. Những nghiên cứu khảo cổ học mới đây cho thấy về nguyên bản những bức tượng này vốn được tô nhiều màu sắc. Đây không phải là sự suy đoán vô căn cứ. Các nhà khoa học đã rất tỉ mỉ tìm những hạt màu ngấm trong thớ đá, khe đất nung để từ đó phục dựng lại những màu đã được người xưa tô lên tượng. Và vì thế chúng ta có những hình dung khoa học về màu sắc của chúng khi xưa. Đến đây có thể nói rằng những tác phẩm kinh điển này thực ra trông rất kinh dị. Hôm nay các bạn hãy cùng họa sĩ Phạm Huy Thông tiếp tục câu chuyện về màu sắc trong điêu khắc. Nhưng trước tiên, đừng quên nhấn nút like và subscribe để chúng ta đồng hành cùng nhau trên con đường tìm hiểu nghệ thuật. Đây là tác phẩm của điêu khắc gia Hoàng Tường Minh đến từ Sài Gòn. Đây có thể là lấy làm cái ví dụ rất là điển hình về việc là màu sắc ảnh hưởng như thế nào đến cái cảm nhận về khối. Đây là tác phẩm đăng đối, có nghĩa là các cái phần của tác phẩm rất là giống nhau. Ở đây cái phần ống đen và ống đỏ thực chất là hai phần giống hệt nhau. Nhưng mà chúng ta thấy rằng là cái màu đỏ phản xạ lại ánh sáng khác cách của màu đen. Cho nên là chúng ta có cảm giác là màu đỏ, cái phần ống màu đỏ này nó nhẹ và nó to hơn. Còn màu đen do ngậm sáng tốt hơn, ngậm sáng nhiều hơn, cho nên là đem lại cái cảm giác là phần ống màu đen nặng và nhỏ hơn. Đấy là cái cách mà cái màu sắc cho chúng ta những cái cảm giác khác nhau mặc dù trên cùng một cái chất liệu là sắt. Tác phẩm Cao ốc của tác giả Nguyễn Hoài Huyền Vũ. Tác phẩm là một cái thân gỗ cao giống như dáng dấp một tòa nhà, nhưng có những cái phần chi tiết nó gợi lại tôi nhớ đến những cái hình người, những cái nhân hình đang ép sát vào nhau. Trên bề mặt của tác phẩm, tác giả dùng những cái nhát cắt thô ráp để tạo ra những cái hình, những cái mảng miếng kỷ hà. Tác giả ở đây thì không giữ lại bề mặt gỗ mà sơn lên trên tác phẩm dùng 3 màu khác nhau là màu vàng, màu cam và màu xanh. Thế thì ở đây toàn bộ các cái màu này nó không có biến đổi đâu. Nhưng dưới cái nguồn sáng này và cái việc mà tác phẩm có rất nhiều diện khác nhau, góc độ của các diện nhận sáng khác nhau, cho nên chúng ta có được những cái biến thể về sắc độ rất là khác biệt của mỗi màu. Điều này chúng làm tôi cũng tưởng tượng đến những con người ở trong một tòa cao ốc hoặc trong một xã hội chẳng hạn. Họ có những cái màu gốc giống nhau nhưng cách người ta đón nhận nguồn sáng sẽ khiến người ta sáng tối khác nhau. Có một chút phê bình trong cái tác phẩm này, tôi nghĩ rằng những cái 3 cái màu này tác giả có thể tìm được những 3 cái màu khác nó hòa hợp với nhau hơn, nó tạo nên cái giai điệu tốt hơn cho tác phẩm. Tuy nhiên tôi cũng hiểu rằng là cái năng lượng của một điêu khắc gia khi làm việc với tác phẩm sẽ đốt rất nhiều vào cái việc là suy nghĩ về hình khối, về đục đẽo. Năng lượng còn lại dành cho màu sắc sẽ không được nhiều. Dù sao đi nữa thì đây cũng là một cái tác phẩm mà tôi thấy thích thú và gợi cho tôi nhiều cái liên tưởng. Câu chuyện mà chúng tôi muốn nói về màu sắc trong điêu khắc vẫn còn, nhưng thời lượng 5 phút ngày hôm nay thì sắp hết rồi. Chúng ta sẽ bàn tiếp trong video kỳ tiếp theo. Bây giờ hãy cùng nhìn lại một số góc quay khác về các tác phẩm trong không gian triển lãm ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật. Chương trình chúng tôi dự định sẽ phát sóng mỗi sáng thứ 3, thứ 7 hàng tuần. Hãy like và subscribe để nhận được thông báo mỗi khi chúng tôi có video mới. Xin cảm ơn các bạn.